welcome back. This very nice morning. Air is warm. People are happy. And here I am with you. Okay. Xin chào các bạn quay trở lại. Kênh vlog của tôi liên tục nhận được những câu hỏi, mà trong những câu hỏi đó mang cái sự mà gọi là mơ ước, mong mỏi, khát khao muốn trở thành một người làm một cái nghề nghiệp như là phiên dịch. Có rất là nhiều bạn đặt câu hỏi tương tự như thế, tức là làm sao thành phiên dịch nè, rồi làm sao thành phiên dịch giỏi nè, làm sao để thành phiên dịch xuất sắc nè. Nói chung là tự chung lại tôi sẽ trả lời câu hỏi là làm sao để trở thành phiên dịch chuyên nghiệp nha. Tại sao có một số bạn cứ hỏi tôi những câu hỏi mà tôi đã trả lời rồi? Nếu mà mình set up ban đầu là mình làm để kiếm tiền thì bạn sẽ không đi xa được đâu các bạn. Những cái điều mà top quan trọng nhất của một người phiên dịch chuyên nghiệp đó là thì các bạn nghĩ đi, cái đoạn đường của mình làm á thì nó sẽ bắt đầu từ đâu? Ví dụ như các bạn đi học đại học là chỉ cho cha mẹ mình muốn thôi thì các bạn có giỏi được nghề đó không? Tôi nghĩ là cũng có thể giỏi, nhưng mà mình làm với tâm trạng là làm cho nó xong á, không bao giờ mình yêu thích nó được. Rồi cái thứ hai nữa, nếu các bạn thật sự yêu thích một cái nghề nghiệp thì các bạn sẽ làm gì? Các bạn sẽ tự tìm hiểu nè, các bạn sẽ tự học hỏi nè, tìm tới cái người đó để học nè, rồi tham gia những cái điều mà tương tự hay liên quan nè. Sau đó để mình có được một cái trải nghiệm, cái chuyện mà đến gần với cái nghề nghiệp đó. Còn tại vì tiếng Anh có những câu nói rất là hay về chuyện này. A plan without action is just a dream. Một kế hoạch mà không có hành động gì thì cũng giống như là giấc mơ thôi. Rồi còn một cái câu ghê hơn nữa, nó nói là a goal without a plan is just a wish. Tức là chúng ta tạm gọi là nếu bây giờ chúng ta cứ ngồi mơ mộng, cứ ngồi nghĩ viển vông á, thì tất cả là chỉ là mơ ước thôi, cho vui thôi. Như vậy thì á, tôi cũng tiện đây tôi nói một chút xíu. Cái này thì tôi chỉ nói một thực tế và tôi không có hướng tới bạn nào hết cụ thể nha. Các bạn nghĩ đây, thời đại này chúng ta kết nối rất là dễ đúng không? Thì tại sao bây giờ các bạn đang có tiếp xúc, các bạn đang có xem cái kênh vlog của tôi là một cái phiên dịch 20 năm qua và làm nhiều thành công trong nhiều lĩnh vực, cũng như là nhiều khách hàng quan trọng, 3-4 ngàn hội nghị, hình như là 5 ngàn rồi đó. Thì các bạn nghĩ coi, tôi đang chia sẻ những cái này và public, công khai và cũng rất là dễ tiếp cận. Như vậy thì tại sao có một số bạn cứ hỏi tôi những câu hỏi mà tôi đã trả lời rồi trên cái vlog này làm gì? Chẳng hạn như nói chú ơi, anh ơi, làm sao em có thể thành phiên dịch viên giỏi như anh được? Thì những câu hỏi đó làm sao tôi trả lời được các bạn nha. Những câu hỏi đó nếu các bạn đang wish hay đang dream, tại vì á, rõ ràng nếu bạn mong muốn á, thì các bạn cũng phải tiếp cận, phải làm quen, phải thực tập, phải trải nghiệm và phải có cơ hội nữa, đúng không? Thì đó là tôi nói ngoài lề một chút xíu. Như vậy câu hỏi là làm sao thành chuyên nghiệp á, thì con đường nó thế này nè. Thứ nhất là bạn phải có cái niềm yêu thích ngôn ngữ trước. Tại vì á, nếu mà mình set up ban đầu là mình làm để kiếm tiền thì bạn sẽ không đi xa được đâu các bạn. Tại vì sao vậy? Một nghề nghiệp thì tất nhiên là chúng ta kiếm tiền. Tuy nhiên kiếm tiền đó phải nằm trong cái chuyện mà chúng ta yêu thích. Bởi vì á, trước giờ tôi làm nhiều nghề lắm. Trước đây tôi đã từng làm quản lý của một công ty nước ngoài. Song song đó tôi cũng đi dạy đại học. Tôi cũng rất thích công việc đi dạy đại học. Tuy nhiên là sau đó thì tôi thấy là tôi thích công việc phiên dịch nhất và tôi dành thời gian cho nó hoàn toàn. Và tôi có công ty riêng. Như vậy từ cái chuyện yêu thích chúng ta sẽ đầu tư vào nó, đúng không? Và đặt mục tiêu là gì? Ví dụ đặt mục tiêu đây là công việc ngắn hạn hay công việc dài hạn. Các bạn phải đặt một mục tiêu cho mình. Ví dụ trong bao nhiêu năm. Có những lúc á, chúng ta phải biết cái việc là đường đời nó không bằng phẳng. Có nghĩa là có khi chúng ta đạt mục tiêu, có khi không. Trường hợp mà không đạt mục tiêu thì mình sẽ cho mình cái lần second try là như thế nào. Tức là bây giờ mình sẽ thử lần thứ hai. Nhưng mà nếu lần thứ hai không thành công thì các bạn có định làm tiếp không hay rút lui? Thì cái chuyện đó phải biết khi nào dừng, khi nào tiếp tục. Ví dụ các bạn cứ cố gắng theo đuổi mục tiêu mà không bao giờ là hiện thực hết thì có phải là không tốt không? Rồi tôi sẽ nói sàng lọc như thế để các bạn nào mà xem tiếp á, thì bắt đầu nói nè. Nếu các bạn cảm thấy là mình có tố chất, tức là mình giỏi cả hai ngôn ngữ nha, thì các bạn thấy là cái nghề phiên dịch là mình thích lắm, đứng sân khấu diễn đạt ra như vậy thì người ta sẽ thấy là cảm ơn mình, yêu thích mình vì cái chuyện mình diễn đạt như thế. Thì ok, thì đó là cuộc sống của bạn. Thì nếu mà vậy rồi thì bạn đặt mục tiêu nhá, trong bao lâu? Mà như hồi nãy tôi nói á, a plan without action is just a dream. Nếu mà có kế hoạch rồi nhưng mà không có hành động á, thì chỉ ngồi mơ mộng thôi. Trong khi bạn đang mơ thì người khác đang nỗ lực, phải không? Có một quyển sách vậy luôn mà. Như vậy á, cái chuyện mà hành động rồi, tức là chúng ta phải tìm tới những cái người giỏi, chúng ta học hỏi và nên hỏi những câu hỏi
nó đúng trọng tâm, và nó không phải là những cái gì mà nó đã hiển nhiên như ban ngày. Chẳng hạn những câu hỏi như là làm phiên dịch có phải giỏi tiếng Anh không chú? Thì cái chuyện đó tôi nghĩ là nó hiển nhiên tới mức không cần hỏi các bạn. Hay là hỏi bây giờ em có phải giỏi luôn tiếng Việt không? Thì các bạn tự hỏi là tự trả lời rồi phải không? Những câu hỏi đó mình nghĩ là tôi nói ở đây luôn, giải quyết một lần cho nó dứt điểm. Tôi hiểu rằng các bạn đang có thắc mắc thì bạn hỏi, nhưng những câu đó nó hỏi tốn thời gian của nhau, đúng không? Cho nên bây giờ chúng ta sẽ nói thẳng như thế này. Cái hành động xong rồi, học hỏi rồi, mà chúng ta không có cơ hội thì cũng như không. Tại vì có một kỹ năng rất là dữ dội rồi nhưng mà không có cơ hội thực tập. Giả sử như nha, một người đầu bếp học xong nghề nấu ăn, nhưng mà trong suốt thời gian 2 năm sau đó anh ta không có cơ hội nấu ăn, thì đối với các bạn anh ta nấu ngon không? Khó, đúng không? Khó. Như vậy cái gì cũng chẳng qua là phải có kỹ năng mà sẽ có cơ hội thực tập và có sự tự tin trong thực tập nữa. Ông Richard Branson ông nói mà, có nghĩa là nếu mà ai cho cơ hội cho bạn thì say yes đi cái đã, rồi tìm hiểu. Tại vì sao? Người ta dám giao việc cho mình thì mình dám nhận chứ, đúng không? Nhưng mà bạn dám trên cơ sở là mình phải có cái niềm tin là mình đã thực tập rồi, mình có kỹ năng rồi, đã học hỏi rồi. Chứ không phải là người ta giao bạn một chiếc máy bay Boeing 727 mà các bạn chưa hề biết lái máy bay, bạn lên bạn bấm đại được, đúng không? Cái đó là không thể nào thực hiện. Sau nhiều năm thì tôi có kết luận thế này nè. Những cái người phiên dịch chung á, phiên dịch mà giỏi á, hoặc là phiên dịch chuyên nghiệp á, thì họ có một sự tự tin rất là quan trọng nha. Sự tự tin, tại sao? Bởi vì không phải lúc nào tình huống nó cũng như mình nghĩ, không phải lúc nào kiến thức nó cũng giống như mình đã học, và mình có khả năng học nhanh hay không. Ví dụ như ngày mai là một cái hội nghị quan trọng rồi mà hôm nay người ta mới đưa bài gồm có 100 trang slide chẳng hạn vậy, thì các bạn đọc kịp không, chuẩn bị kịp không, có dám thức khuya đêm nay hay là thức tới 3-4 giờ sáng để học không, để sáng mai vô làm không? Thực ra chúng ta là student at every level, chúng ta đều là học sinh cả, tất cả chúng ta đều là người đang học ở một bất cứ cấp độ nào. Như Khổng Tử có nói mà, cứ 3 người ngoài đường thì 1 người là thầy của ta rồi. Sau nhiều năm đi làm công tác phiên dịch á, thì thực ra là trong 20 năm qua thì tôi đã thấy nè, những cái điều mà top quan trọng nhất của một người phiên dịch chuyên nghiệp đó là kiến thức. Tại vì chúng ta phải đọc hàng ngày liên tục nhiều lĩnh vực và đọc cả 2 ngôn ngữ nữa nha. Kiến thức rồi ha, rồi kỹ năng, tức là có khả năng diễn đạt tốt nhanh hay không, có khả năng nâng cấp mình hàng ngày hay không, có khả năng phù hợp với cái buổi đó hay không. Bởi vì đôi khi người ta yêu cầu là dịch chậm một chút hay dịch nhanh một chút, hay là dịch tóm ý thôi, hay là dịch đầy đủ ý, thì mình đều có kỹ năng để làm. Hai cái đó luyện tập được dễ nha các bạn. Tại vì thật ra nó chỉ cần nỗ lực, chỉ cần một cái sự liên tục và có một cái đầu óc gọi là thoáng mở. Tuy nhiên có một thứ quan trọng lắm nhưng mà khó luyện tập, đó là thái độ. Tại vì sao vậy? Người ta có một câu vui ở ngoài đời là gì? Thái độ hơn trình độ nha. Thì các bạn nghĩ coi, một người phiên dịch tồn tại được trong nghề 20 năm thì người đó cũng phải có một thái độ nào đó phù hợp với khách hàng, đúng không? Và với học viên tôi nữa. Chẳng hạn như tôi bây giờ không có thái độ đối xử tốt với mọi người thì mọi người đâu là yêu mến tôi được, đúng không? Thì cái chuyện đó phải chân thành, và chuyện đó chắc chắn là nó phải rất là comes from the heart, nó phải đến từ trái tim. Khi tôi nói với các bạn ở đây, tôi đang muốn các bạn thật sự là nắm bắt được những điều này, và tôi nói các bạn có thể cảm nhận được cái điều đó. Ví dụ một người có thái độ tốt và không tốt nè. Tôi có nhiều cộng tác viên và tôi có nhiều người trước đây không phải là học viên của tôi nữa. Thì có những lần mà do thiếu người, tôi đã outsource một số người bên ngoài. Một số người rất là tốt, rất là nice. Tuy nhiên có một số bạn thế này, tới sát giờ làm mới xuất hiện. Ví dụ 8 giờ làm thì 8 giờ kém 5 mới xuất hiện. Chạy vô, mồ hôi còn đầy trên người, mặt mày thì còn hớt hơ hớt hải. Tại vì kiếm phòng không ra, thậm chí kiếm chỗ đậu xe cũng không biết ở đâu. Chạy vô rất sát giờ. Và lúc đó tôi bắt đầu trước, tôi dịch trước, tại trong cabin lúc nào cũng 2 người ha. Tôi dịch trước mà trong người mình á, trong bụng mình cảm thấy thật sự là nó hơi khó chịu. Ở chỗ là tại sao bạn đó lại nghĩ là thời gian của bạn nó quý hơn cái người partner của mình ta? Trong khi tôi đã vô cách đó nửa tiếng hoặc thậm chí là 1 tiếng. Tôi ngồi đó, tôi nghiên cứu tài liệu, tôi coi thiết bị, tôi coi khách hàng, tôi coi tài liệu, những cái slide trên bảng có ok chưa, có voice âm thanh hay có những tài liệu gì thêm người ta cần đưa mình hay không. Thì bạn đó cứ từ từ mà đi, tới sát giờ mới tới. Như vậy đó là một thái độ không tôn trọng người làm việc chung với mình. Và cái lớn hơn nữa là không tôn trọng khách hàng. Các bạn thấy ha, lúc nào thì cái đó thể hiện rõ nhất, và tôi không có gọi những bạn đó đi làm với tôi nữa, để chắc chắn nha. Một cái thái độ thứ hai mà tôi thấy á, là cũng khó nói được lắm, là sao?
Ví dụ như một số bạn thì xem đây là một cái nghề tạm thời đây, thì không cần nỗ lực cho nó. Giống như là tiếng Anh nó gọi là pick the low hanging fruits, tức là trái cây nằm ở gần mặt đất thì mình hái. Không phải cây này nha, cây này không có trái. Ok. Ý nói là ở phương Tây á, có những cái cây trái mà bụi rồi berries rồi dọc đường á, thì những cái nào thấp thì dễ hái, thì hái trước đi, tức là ăn nhanh đó, dễ đó. Như vậy thì các bạn có một số bạn á, thì có một cái xu hướng là đứng núi này trong núi nọ, có nghĩa là họ thấy cái nghề phiên dịch này cực quá, thôi mốt kiếm nghề khác. Nhưng trong lúc này thì có show thì cứ làm. Có những lần tôi thấy cái thái độ như vậy thì tôi cũng không có thích. Và mặc dù một số bạn là rất là giỏi, nhưng mà cái tâm họ không để trong cái chuyện này, thì họ làm việc cho có thôi. Tôi không có nói chung là tôi không có hợp tác lâu dài nữa nha. Câu hỏi kế tiếp nè. Như vậy chúng ta đang nói đề tài chung là tại làm sao thành một phiên dịch viên chuyên nghiệp. Thì các bạn sẽ hỏi là bao lâu thì mới thành phiên dịch viên chuyên nghiệp? Câu trả lời của tôi là các bạn có thể học kiến thức và kỹ năng trong 1 năm là đủ để đi dịch nha. Với phương pháp đúng thì các bạn sẽ học được, và kinh nghiệm của cái người đi trước hướng dẫn. Tuy nhiên việc tích lũy kinh nghiệm là việc cả đời. Tích lũy kinh nghiệm ở đây là có những cái nó rất là khó mô tả bằng lời. Những cái như là cái cách mà xử lý tài liệu làm sao, lúc mà tìm tài liệu trên mạng làm sao, biết cái nào là đúng, cái nào là sai, tên gọi, cách đọc, hay là những cái nhỏ khác nữa chi tiết, thì cái đó vô vàn. Cái đó thì tôi nghĩ là tích lũy kinh nghiệm cả đời nha. Còn trong vòng 1 năm thì các bạn có thể có đủ cái kiến thức và kỹ năng để đi dịch, với điều kiện trước đó bạn đã giỏi tiếng Anh và tiếng Việt nha. Tại vì trong những cái lớp phiên dịch thì chắc chắn là không có dạy theo kiểu ABC, không có dạy từ rồi, chắc chắn là như thế. Tuy nhiên cái đó là đủ cho đi làm, và các bạn chưa có thể gọi là mình là một người chuyên nghiệp được. Bởi vì nó đòi hỏi một thời gian dài, khoảng chừng 2 năm. Các bạn phải làm nghề thường xuyên và liên tục thì mới có thể cải thiện được mình nha. Tức là tương đương với khoảng 100 sự kiện đó bạn. 100 sự kiện, nghe nó nhiều đúng không? Nhưng mà thật ra nếu mà 2 năm 100 sự kiện thì có 50 sự kiện 1 năm thôi. Tức là 1 tuần trung bình 1 lần, không nhiều đâu nha. Đó là không nhiều đâu. Còn người chuyên nghiệp phải làm nhiều hơn như thế nữa đó. Các bạn bắt đầu thắc mắc rồi, vậy thì Mr. Khang làm sao ha? Tôi chắc chắn làm nhiều hơn con số một lần 1 tuần chứ. Phải 3-4 sự kiện gì đó là 1 tuần nha. Còn thời gian để đọc bài hay là bổ sung cho kiến thức cá nhân, rồi nghỉ ngơi và điều hành công ty của tôi nữa. Cho nên là tôi sẽ không nguyện quá nhiều. Những cái nào mà thật sự tôi cảm thấy làm rất tốt, mình chắc chắn thành công cho khách hàng thì mới làm. Cái đó thì lại là một cái điểm của phiên dịch chuyên nghiệp nữa. Các bạn không thể nào mà nói là cái gì tôi cũng nhận, bởi vì chắc chắn thành công cho khách hàng mình mới làm các bạn nha. Tức là chúng ta phân biệt nè, do những người đủ cái kiến thức, kỹ năng để hành nghề phiên dịch, tuy nhiên là không có làm thường xuyên thì họ cũng làm ở cấp độ là cũng được, ok, đạt yêu cầu. Tuy nhiên không phải là phiên dịch chuyên nghiệp. Mình có thể gọi là rất là nhiều bạn đang làm công ty, ví dụ như hàng ngày dịch consecutive, nhưng mà lâu lâu mới dịch cabin 1 lần chẳng hạn, thì nó sẽ không có đủ cái trải nghiệm, không có đủ cái độ dày để mà gọi là rất là cảm thấy dễ chịu trong mọi tình huống đó. Thì cái đó vẫn chưa phải là chuyên nghiệp theo nghĩa đúng của cái từ phiên dịch chuyên nghiệp được. Cái điều tôi vừa nói là rút ra từ kinh nghiệm bản thân tôi và từ quan sát những học viên, học trò đang làm tại các công ty mà tôi đã có huấn luyện rồi trước đó. Thì lâu lâu họ cũng quay lại đàm đạo với tôi, lâu lâu nói chuyện rồi get together gì đấy, cũng vui lắm. Tại vì trong đó tôi lại có thêm kinh nghiệm và trải nghiệm, tôi nghe những bạn đó nói thì tôi mới chia sẻ với các bạn ở đây. Những cái này nó rất là chung, và các bạn nếu mà có nhu cầu biết thêm thì cứ tìm hiểu. Như tôi nói ban đầu của cái clip này, chúng ta đang có một cái thời đại rộng mở và những phương tiện đang giúp chúng ta kết nối gần với nhau. Thì các bạn nếu mà thật sự quan tâm thì mình hãy tự sàng lọc mình xuống một chút. Tại vì tôi biết chẳng hạn như ngoài kia có rất là nhiều bạn hát giỏi, hát hay, muốn làm ca sĩ. Nhưng các bạn nghĩ có bao nhiêu người thành ca sĩ thật sự chuyên nghiệp? Nó phải có cơ hội nữa. Nó phải có khả năng, kỹ năng, kiến thức, thái độ và cộng với cơ hội và thực tập thường xuyên thì mới lên được mức độ chuyên nghiệp. Thì ngày nào cũng vậy hết chứ không phải chỉ nghề phiên dịch. Và do đó cái clip này tôi muốn nói chung chứ không phải chỉ là ngành nghề. Tôi muốn nói về từ cái gốc rễ là thái độ và cái mục tiêu bạn đặt ở đâu. Cũng như thật sự con người các bạn là cái giá trị của mình mình xác định là làm được như thế nào. Có thể là đóng góp gì cho xã hội, có thể là không nghề này thì nghề khác. Chẳng hạn rất là nhiều thứ ha. Và tôi biết chắc các bạn nào mà đang thật sự đang tự sàng lọc của mình, narrow down mình xuống trong cái nhóm mà phiên dịch, thì các bạn đang rất là hứng thú tới giờ phút này và sẽ mong muốn là tôi nói tiếp cái gì đó, phải không ạ? Nếu vậy thì các bạn cứ đặt câu hỏi tiếp ha. Những câu hỏi tôi sẽ trả lời sau.
Và hôm nay thì do tôi cũng phải chuẩn bị đi làm một việc khác, cho nên là tôi sẽ kết thúc ở đây. Chào các bạn, hẹn gặp lại. Và đừng quên subscribe to my channel. Thank you.